Xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của mình để tiếp tục cái công cuộc độ chế của mình. Thì ngày hôm nay mình xin giới thiệu với anh em một cái món mới mua. Ui. Tiếp tục cái việc độ chế máy hàng xe pin thì mình đã mua một cái con đây, một con HI 300A. Đây là nó có cho mấy cái ron thay thế mấy cái linh kiện đi kèm. Đấy, đây để coi mã coi. HHI nè, nó có nhiều loại nè, 70A, 120A, 240, 240B, 300A, 400A, có 300C nữa. 300C có 14 tấn nè, 300A 13 tấn. Mát size mà 300C thì nó to hơn nè. Rồi, mình mua đồ China, đồ giá rẻ các bạn. Đấy, chi tiết của em ở đây. Đây, này mấy cái má ép. Đây là cái máy. Coi thử được bao nhiêu cái má ép đây. 325 12 nè, 35 50 70 95 120 150 185 24 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bộ má ép với một cái bộ nó gắn sẵn trong này. Trong này 16 là được 11 bộ má ép nha các bạn. Rồi, đây là cái máy. Bọc bao của mình dính leo lay nè. Đây, tình trạng của em nó là màu vàng đen, nói chung là nhìn cũng hấp dẫn. Đây, của hãng cái gì TLB sao á, TLB HHI 300A. Đây, mình nói chung cái này là mình mua đồ giá rẻ của China. 300A này là giá 7 xị nha các bạn. Này mình mua ở chợ Dân Sinh. Đó, anh em nào mà thích sắm một cái thì có thể liên hệ mình chỉ chỗ cho đi mua cũng được. Chứ đa số bán hàng online cũng 600-700 rồi. Mà tiền ship chứ cũng mất 100.000 rồi. Nên nhiều khi mình đi thành phố có việc mình mua luôn. Này là người ta gọi là đầu H, giống chữ H, gọi H. Này là chốt ấy thôi. Đó, tháo ra để mình thay má ép, thay đầu, nhét vào. Ở đây nó có một cái tình trạng đa số những cái đầu cốt ép này các bạn, ở trong này nó lão lắm. Nói chung là cái này nó không rớt ra ngoài được thôi, nhưng mà nó lão dữ lắm, nó xịt dữ lắm. Nhưng mà cái nào cũng vậy à, mình coi cái mắc tiền hơn nó cũng vậy, mà cái rẻ tiền nó cũng vậy. Nhưng mà khi mình ép vào cái đầu cốt vào ngay giữa này là nó sẽ định tâm lại. Rồi bây giờ thì mình đóng hộp, mình sẽ tiến hành ở bên này nó là on off nè, on off để mà đóng nhả cái xi lanh đó các bạn. Vặn sau này là off nè, vặn sau này là off, vặn này là on ha, mũi tay nè để mình vặn không bơm không ra. Này nó ra này, nó ra này,
vặn sang này, vặn sang ngược chiều kim đồng hồ nó trả về. Còn bạn thấy con ngược cùng chiều kim đồng hồ vặn cứng luôn là nó sẽ chốt lại. Bây giờ mình sẽ tiến hành bơm, xem là mình bơm bao nhiêu cái thì nó sẽ đầy cái này. Chỉ đầy thôi nha. 1 cái này, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 cái là bắt đầu nó cứng rồi đó các bạn. Phải 19 cái. Tại cái này cái công nghệ bơm bơm tay nó dở quá. Chứ có mấy loại á, mình thử mấy loại mà nó có cái công nghệ bơm kép á, là nó bơm gấp đôi cái thằng này luôn các bạn. Nó bơm tầm khoảng 7-8 cái là nó đầy à. Hay thiệt. Nó bơm mà cái chốt này nó ra nhanh lắm, nó đi ào là nó ra đầy. Để giờ mình đo cái khoảng cách này, nó xem nó bơm được hành trình nó bao nhiêu nha. Rồi, có cái thước nó cùi mà nó sắp hết pin nè, nó nhấp nháy mấy bà nữa. Đây đâu khoảng rồi quá. Cái này nó vướng nó không tới, tầm khoảng cái này nó báo 18 chấm á. Bà nó khó thế nhỉ. Nó tầm khoảng 18-19 mm các bạn. Đấy, rồi bây giờ mình vặn ngược chiều con đồng hồ đã rút lại bên nè. Đó. Giống như vặn nửa chừng của mình khóa lại là nó sẽ đứng lại. Mình thả luôn là nó tự nó chạy về hết luôn. Rồi, bây giờ để mình tiến hành mình đo thử cái độ dài cái bộ má ép này xem nó được bao nhiêu. Dài nó này cũng 11 đó các bạn. Dài 11, coi rộng 41. Bề này rồi, có 2 bề thôi. 4. Nói chung là có cái này cũng được các bạn. Khi mà mình cần ép cốt, tại bây giờ anh em đa số là quấn dây biến áp là dây lớn không á. Nên ép cốt mà mấy lần mà mình lấy đầu cốt, mình lấy búa mình đập dẹp lại á, thì nó không có được chắc chắn, nó không có đảm bảo dòng nó mạnh. Nên mình phải đầu tư cái kìm ép cốt để về chơi chế, nhưng mà cũng tốn kém lắm các bạn. Anh em nào chưa đăng ký kênh thì đừng quên nhấn đăng ký để ủng hộ mình nhé, và theo dõi những clip đồ chế vui của mình. Nói chung thì phá thì nhiều thôi chứ độ chế thì cũng không được bao nhiêu đâu. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những clip tiếp theo.